làm cho động cơ được bền bỉ, chống ô nhiễm môi trường. Bạn sử dụng gì cho động cơ xe của bạn? Tân sử dụng Penrite. Hãy vào công ty Lợi Đức để mua Penrite nhanh đi nhé. Lợi Đức, công ty phân phối dầu nhớt ngoại nhập hàng đầu Việt Nam. Hi các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Đinh Lăng Food and Horror trong chương trình kể chuyện ma của Tân ngày hôm nay nha. Thì trong các câu chuyện ma của Tân á, đa số Tân đều kể về những cái đường biên giới giữa nước này với nước kia. Tại vì đó là nỗi sợ của Tân. Tân kể những câu chuyện á, Tân cảm thấy Tân sợ cái gì nhất thì Tân sẽ kể cái đó. Thì nó sẽ áp phê với lại những người nghe nhiều hơn. Tại vì mình cũng là một người sợ ma, mình mới biết được người ta sợ cái gì mà kể. Đường biên giới nó là một nơi vô cùng phức tạp. Nó là cái ranh giới giữa bên nước này và nước kia. Nó cũng là một cái đường biên giới giữa trắng và đen. Bao nhiêu cái chuyện xảy ra ở các cái vùng biên giới rất là nhiều. Những cái vụ án mạng, những cái vụ giết chóc, đôi khi là buôn bán chất cấm, đôi khi là vượt biên, và đôi khi là những cái vụ thanh toán nhau ở những cái người dân sống ở đó. Tại vì đa số người sống ở vùng biên giới đó, không phải ai cũng thể làm ăn giàu có được, và đời sống nó vô cùng khó khăn so với những người mà sống trong thành thị. Khi mà mọi thứ nó phát triển, còn ở vùng biên giới đó, mọi thứ nó ít khi nó phát triển được. Đó là như vậy. Thì câu chuyện hôm nay á, là vùng biên giới của Cam và Thái bạn. Thì đây là nơi mà vô cùng phức tạp. Họ cùng chung một cái tôn giáo, cùng chung một tiếng nói. Tại vì đôi khi người Thái, người Miên nói chuyện hiểu nhau nha, người Campuchia nói chuyện thì hiểu nhau nha, nhưng mà họ lại không chung quốc gia với nhau, và đời sống cũng như là cái chính sách của hai chính phủ nó khác nhau. Có rất nhiều những cái vụ án xảy ra ở cái vùng này, nhưng mà nó bị gọi là hồ sơ bí mật, nó khép lại, nó không có cái lời giải thích cụ thể đối với những người sống ở cái vùng đó. Thì cái câu chuyện ngày hôm nay nè là một cái câu chuyện nó điển hình cho cái sự việc mà Tân đang nói. Cái câu chuyện này nó bắt đầu từ một cái hộ gia đình ở trong một cái ngôi làng cách biên giới khoảng 20 km. Cách biên giới 20 km á, là nó rất là ngắn, nó sát bên. Đó. Thì cái ngôi làng này là một ngôi làng người lao động khó khăn, tập trung cả người Miên, người Cam và người Thái Lan. Thì vào cái thời điểm đó, ở trong ngôi làng này á, nó có hai bà cháu. Thì cái thằng này bị mồ côi cha mẹ từ nhỏ, là do ba mẹ của nó đó là trong quá trình vượt biên từ bên Campuchia qua Thái Lan thì xảy ra tai nạn và bị chết. Thì lúc đó đó là bà của nó ẵm nó đi được, thì bà nó mới định cư tại cái vùng này cách biên giới 20 km để mà nuôi nấng nó lên người. Nhưng mà các bạn biết rồi, tuổi già sức yếu, một người bà nó tưởng chừng là qua được nước Thái là có cuộc sống nó dễ thở hơn. Nhưng mà trong quá trình qua thì con của mình chết, con rể những con ruột của mình cũng chết luôn. Mình phải ôm một đứa cháu nhỏ mà nuôi nó nữa thì nó quá cực mấy bạn. Cho nên là người bà này á, là nhanh chóng yếu hơn so với những người khác. Và bà cũng đâu có cách nào bà kiếm tiền mà bà không có giấy tờ hợp pháp ở trên lãnh thổ nước của người ta. Thì bà chỉ nuôi cháu bà gọi là khôn lớn theo cái kiểu là lớn xác thôi, chứ đâu thể nào đi học, vô trường học và có được những cái địa vị. Đã ở gần biên giới là cuộc sống khó khăn rồi, ngay cả trong thành thị chưa chắc bà đưa được thằng nhóc đi học. Thì khi nó lớn lên nó trở thành một cái người đầu trộm đuôi cướp, là sống một cái cuộc đời mà lang bạc kỳ hồn, nghiện ngập, rượu chè, cờ bạc, có đủ hết. Tại vì nó không phải là một người được giáo dục trong một cái môi trường những người hiểu biết, mà đó là một cái người mà sinh ra mồ côi cha mẹ, là không có ai giáo dục hết, ra đường bị người ta ăn hiếp rồi đủ thứ các kiểu. Thì dần dần trong một cái xã hội như vậy đó, hình thành một cái con người xấu xa, cờ bạc, và nó còn nghiện ngập nữa. Mà một khi đã nghiện mà ngáo đá rồi thì không còn nhận thức ra được những người xung quanh. Thì cái điều này các bạn biết rất là rõ. Cho nên nó thường xuyên về đánh đập bà của mình để mà xin tiền, moi tiền, ăn cắp tiền, để mà thỏa mãn cái cơn nghiện của nó.
Thì trải qua rất là nhiều lần những người trong cái vùng này họ bức bách đến mức mà họ gây chuyện với nó, rồi họ báo cảnh sát Thái Lan, nhưng mà người ta không can thiệp, người ta không giải quyết. Người ta nói là bà này không có giấy tờ ở đây, cho nên là bây giờ có bị chuyện gì xảy ra thì khi nào mà xảy ra nặng đi, ví dụ như là đổ máu, bể đầu, thậm chí tử vong thì người ta giải quyết. Còn không thì cuốn gói về lại bên Cam để mà cảnh sát bên Cam ta giải quyết. Chứ đây là Thái Lan chứ không phải Campuchia. Đó, chính vì vậy mà cuộc sống của bà này rất là khổ. Còn những cái người thanh niên, những cái người mà lớn tuổi trong cái vùng của bà này đó thì cũng thường xuyên qua đập đánh nó, đánh đập nó chứ. Tại vì bây giờ nó quá láo, nó về nhà nó gây chuyện với bà nó thì người ta sót, nhiều khi ta lôi đầu ra ta đánh. Nhưng mà dần dần người ta sợ. Tại lúc đầu đánh nó còn sợ, vì nó nghiện ngập, nó ngáo đá rồi, lỡ như nó canh me mình, nó lụi cái thì sao? Thì bắt đầu người ta sợ, người ta không dám can thiệp. Nhưng mà lâu lâu nó không có ở nhà đó, thì những người chòm xóm ở cái vùng đó cũng đi qua nhà bà này để mà chia sẻ với bà, để mà lo lắng cho bà, vì bà lớn tuổi lắm rồi. Các bạn nghĩ đi, khi mà nó còn nhỏ thì bà đã là mẹ của 2 người rồi, bà là mẹ của một người lớn rồi, bà là bà rồi. Thì bây giờ bà nuôi thằng này nó lớn lên rồi thì bà còn già cỡ nào, bà lụm khụm. Cái mưu sinh của bà lúc này là bà đi lụm lặt những cái củ, rồi bà đem về bà luộc. Đó là bà chế biến cái đồ ăn địa phương của Cam, bà đem bà bán trong cái vùng này thì người ta cũng ủng hộ để kiếm 3 cọc 3 đồng để mà sống. Mà nó mỗi lần nó về á, nó đập, nó hất bàn cơm, nó làm đủ thứ hết để mà nó lấy tiền, nó đi thỏa mãn cái chuyện mà nghiện ngập của nó. Nó không có làm ăn gì hết. Đó thì trong một cái ngày đó, người ta thấy nó đi về trong tình trạng là lên cơn nghiện. Thì những người xung quanh người ta cũng sợ, người ta lo cho bà này. Tại bà này bà lớn tuổi quá rồi, bà yếu quá rồi, cho nên vào cái khoảng thời gian đó chòm xóm người ta lo dữ lắm. Thì nó mới về, nó bước vô, nó la, từ ở ngoài nó đập cửa nó la rồi. Nó giống như là kiểu như là bà đâu, tiền ở đâu, hả, bà trốn ở đâu rồi, thí dụ vậy. Thì khi nó vô trong nhà cái thì mọi người nghe tiếng im lặng. Tại thường nó vô nhà là đập đồ la sùm, tại vì bà này không có tiền. Cái tiền bà này kiếm một ngày không có bao nhiêu hết mấy bạn. Chẳng qua nó đợi bà dành dụm đâu chừng tuần 2 tuần á, nó mới về một lần để mà nó moi tiền vừa đủ nó lên cơn nghiện. Nó mua được một cái vừa đủ cái liều lượng để thỏa mãn cơn nghiện của nó. Nó cũng canh 1 tuần 2 tuần nó mới về một lần. Mà lần này về thì hàng xóm thấy sao không có ồn ào, chỉ ồn ào lúc bên ngoài đó. Và khi mở cửa vô rồi đó thì thấy im lặng. Rồi nó đi ra, nó đi ra nó cười giỡn, nói lần này bà biết điều đó, bà đưa tiền là bà biết điều đó ha. Bà mà còn cái kiểu mà giấu giấu tôi quýnh bà chết. Nó bỏ nó đi. Thì hàng xóm người ta cũng dòm ngó thử coi làm sao. Thì người ta thấy trong cái ngôi nhà đó, cái dưới cái ngọn đèn dầu đó, thì cái bóng bà già này vẫn đi qua đi lại. Đó thì bà đi qua lại cho hàng xóm nghĩ là chắc là mọi chuyện bình ổn. Chắc lần này bà già quá rồi, bà không có giấu nữa, bà đưa tiền cho nó để mà nó cầm nó xài. Chứ bây giờ giấu chừng nào giấu nữa. Già quá rồi, lần nào về cũng đập độ đánh bả hết. Hàng xóm can bao nhiêu lần cũng không được. Đó thì nó đi thì hàng xóm thấy coi cũng yên. Tại bà này coi như là cũng yên tâm rồi, bà đang trong nhà mà. Thì đùng cái nửa tiếng sau đi về, nó chửi từ đầu ngõ, nó chửi đến vô trong nhà. Nó chửi bữa nay bà gan ha, bà gan bà lừa tôi hả, bà dám đưa tiền âm phủ cho tôi đi mua thuốc hả, bà lừa tôi hả, tôi quánh cho bà chết. Nó bỏ vô trong nhà. Nó vô trong nhà là hàng xóm người ta chuẩn bị gậy hết trơn rồi để người ta qua ta cứu bà này. Nó điên mà kỳ này bà dám gạt nó nữa. Nó đi từ ngoài ai cũng nghe hết là đem tiền âm phủ đưa nó. Nhưng mà khi nó bước vô trong nhà thì mọi thứ im lặng. Một cái sự im lặng một cách gọi là khác thường so với mọi ngày. Thì hàng xóm lại ngồi đó, không biết chuyện gì xảy ra. Nhưng mà đêm hôm đó không ai ngủ được. Cái xóm giềng ở khu này không một ai ngủ được. Thì lúc này đó là sáng sớm là khoảng 5-6 giờ. Thì có một cái người hàng xóm đi qua, ổng dán cái màn, ổng coi thử coi trong nhà sao. Thì khi dán ra thì ổng thấy đó là một con dao đâm vô trong mắt của cái thằng cháu. Và thằng cháu nó ngồi, nó chết trong tư thế ngồi.
ngồi trên cái ghế bập bênh đó, cái ghế con ngựa đó, bập bênh đó. Đó, ngồi trên cái ghế đó mà con dao đâm vô trong mắt. Thì ổng tá hỏa, ổng la lớn lên. Thì những người trong vùng người ta mới chạy qua, người ta coi, người ta mới gọi cảnh sát của Thái Lan. Thì cảnh sát người ta tới, người ta nhìn thấy đó thì người ta mới hỏi rằng nó sống chung với ai. Thì nó sống chung với bà nó, nhưng mà người ta không thấy bà nó ở ngoài cái phòng khách, nhưng mà người ta nghe một cái mùi hôi hôi ở trong nhà. Thì cảnh sát đi vô trong buồng thì bà của thằng này đã chết 3 ngày rồi. Chết 3 ngày rồi các bạn. Mà bây giờ xung quanh nhà này không một dấu tay, không một cái dấu vết nào có người đột nhập hay làm gì hết. Mà đặc biệt xung quanh căn nhà bị đổ bể là có, dấu hiệu giằng co là có, nhưng dấu tay của người thứ ba thì không có. Chỉ có dấu tay của nó chứ không có dấu tay của ai khác. Còn lại dấu tay của nó với bà nó. Nhưng mà bà nó thì không xuất hiện trên cái cán dao. Cái cán dao là hoàn toàn không có dấu tay. Khi cán dao đâm vô mắt nó chết là không hề có dấu tay. Nhưng mà những cái ẩu đả xung quanh đó là có dấu tay nó chạm vào, mà có luôn cả dấu tay của bà nó. Nhưng mà có một điều đặc biệt là trên áo nó bận ngày hôm đó là có dấu tay của người bà của nó. Thì lúc này cảnh sát mới đưa ra một cái suy luận. Cái suy luận này nó không phải là để giải quyết cái vụ án đó, mà cái suy luận này là có nên đưa vụ án này á vào bế tắc hay không, và vào hồ sơ mật hay không. Là tại vì không có đường giải quyết. Tại vì không có người nào thấy người thứ ba vô trong nhà. Chỉ thấy một mình nó đi vô trong đó. Có lục điện thoại của nó thì gọi lại được cái số điện thoại của cái thằng mà bán heroin cho nó, thuốc cấm cho nó. Thì khi mà cái thằng bán nó bị bắt đó, hỏi thằng bán nó mới nói là ngày hôm đó nó gọi điện nó mua số lượng thuốc nhiều hơn bình thường. Nó nói là nó có tiền, bà nó cho nó tiền. Nó đang đếm tiền ở đầu hẻm của thằng đó. Thì khi mang ra mà đưa tiền thì phát hiện là tiền âm phủ, không phải là tiền mặt của bạc Thái như bình thường. Thì nó mới nổi điên lên. Nó bị thằng kia đánh một chập là bị gạt mà. Đánh một chập nổi điên lên, nó về đòi xử bà nó. Nhưng mà khi về thì không ngờ rằng là nó bị chết ngay trong nhà. Vậy thì ai là người giết nó? Cảnh sát đưa ra suy luận là người thứ ba không có, thì chỉ có linh hồn của người bà đó giết đứa cháu của mình. Giết đây không phải là gì tàn nhẫn mà giết cháu mình. Bà nuôi nó từ nhỏ đến lớn mà. Bà thương không hết, lấy gì mà bà giết nó. Nhưng mà bây giờ bà chết, nó trở thành một người vô công rỗi nghề, không giúp ích được cho ai hết. Bây giờ nó không cướp được bả thì nó cướp người khác. Nó cướp người khác thì trước sau nó cũng chết. Dính vô nghiện ngập nó cũng chết. Cho nên người bà đó, cái linh hồn của bả quyết định giết nó để tạo ra một cái nghiệp. Mà cái nghiệp đó mà sau này, kiếp sau bả lại gặp nó nữa. Thật sự đó các bạn, đó là một câu chuyện có thật đó. Thật sự. Tại vì sao Tân lại nói như vậy? Tân phân tích cho các bạn hiểu. Tại sao có những người mà kiếp này họ là gia đình của nhau, nhưng mà họ giết nhau, họ đâm nhau, họ giết nhau chết. Là do kiếp trước, những kiếp trước họ đã như vậy rồi. Chẳng qua họ lặp đi lặp lại những gì xảy ra của những kiếp trước thôi. Để đến khi nào mà bản thân họ tự nhận ra cái nghiệp của nhiều kiếp trước á, thì họ mới dừng tay đúng lúc. Kiếp trước của bà này theo Tân nghĩ đó, bà cũng đã từng giết thằng này rồi. Cho nên kiếp này bà gặp lại nó. Cả một cuộc đời của bà, từ khi mà ở chung nó là nó mới hành hạ bà bao nhiêu năm. Đến khi bà chết bà thành ma rồi. Nếu như bà buông hạ đồ đao, bà để cho thằng này tùy duyên định đoạt bởi số trời á, thì có lẽ kiếp sau bà không gặp lại. Nhưng mà vì bà giết nó, xuất phát từ ý niệm gì thì không ai biết, nhưng mà chắc chắn kiếp sau bà lại gặp nó nữa. Tại vì nó hận. Nó chết trong cái chữ hận. Mà chết quá tàn nhẫn, con dao mà ghim vô mắt. Trong khi cảnh sát Thái Lan đo đạc khắp mọi thứ thì không hiểu lý do làm sao có thể xảy ra một cái trận ẩu đả. Không lẽ nó tự cầm con dao, nó tự giằng co xong nó tự đâm vô mắt, rồi nó tự nằm xuống nó chết. Chuyện đó quá phi lý, không thể nào có được. Mà thẳng ra Tân nói là cảnh sát Thái người ta không có dở về phương diện điều tra đâu các bạn. Về công nghệ của người ta phát triển rất là nhiều, phát triển hơn Việt Nam 20 năm. Mọi thứ của người ta đều rất là tân tiến, chứ không phải là người ta dở.
Không phải vì mình nghe chữ Thái, người chữ Cam là mình nghĩ họ là những người đen đúa, họ dở. Không có, họ rất là giỏi về điều tra vụ án. Nhưng mà riêng cái vụ án này ở vùng biên giới đó trở thành một hồ sơ mực. Vụ án này nó xảy ra cũng khá lâu, từ những năm 1964, và nó được mở lại năm 2014. Mở lại trong một cái chuyện là người ta tung ra những câu chuyện đó để mà người ta nói về những cái cuộc sống của người Cam khi mà họ du nhập vào Thái Lan mà không có hợp pháp. Họ nói rằng xảy ra những cái chuyện ghê rợn như vậy đó, để mà cảnh giác người Thái trong cái việc mà thuê mướn người Cam, để tiện cho cái việc họ đuổi người Cam về lại nước. Thì họ tung ra những câu chuyện này trên những cái trang mạng chính thức của chuyện ma Thái Lan. Thì tôi nghĩ rằng là cái linh hồn người bà đã chết 3 ngày rồi, mà bây giờ á bà đợi thằng cháu nó về để bà giết. Thì thực sự ra đó, nhiều người comment ở trên cái trang web đó về câu chuyện này, nói người bà đó quá tàn nhẫn, hay là nói thằng cháu đó là đáng đời, tận số. Nhưng mà theo Tân thì nó còn nhiều nguyên do khác nữa. Đây là một trong những câu chuyện mà Tân kể cho các bạn nghe, nó liên quan đến vùng biên giới. Thì các bạn thấy như thế nào về câu chuyện ngày hôm nay thì cho Tân biết trong phần bình luận. Nếu thích thì nhớ like, share và subscribe để kênh YouTube của Tân ngày càng lớn mạnh hơn nữa nha. Bây giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các bạn với câu chuyện ma của 5 giờ chiều mai nha. Bye bye.